Tình quê hương ba miền, thơ Lục Bát, sáng tác Hàn Viễn Sứ và Anthony Thiên Thanh. Chiều đông chịu hạt mưa rơi, Hà Nội nhớ mãi mưa ngâu năm nào. Đông ba áo lụa quần the, miền Tây mộc mạc bà ba dịu hiền. Đông về lạnh buốt hồn tôi, thì dương rung nhẹ hồn tôi dạt dào. Thu bồn lặng lẽ trôi tịch mịch, tình người xứ Quảng đậm đà thay. Lá me rơi bởi gió mùa, Quy Nhơn đẹp bởi chiều hanh nắng vàng. Chiều buồn lác đác mưa rơi, hồn tôi lắng động theo dòng sông Hương. Ai về mảnh đất miền Trung, nghe câu mái đậy hồn thơ dạt dào. Miền Nam hai tiếng thăng thương, tình người với đất gắn liền với nhau. Sài Gòn vang tiếng gần xa, ngàn năm nhớ mãi câu ca muôn đời. Tình nước non, thơ Thất Ngôn thể loại tự do, sáng tác Hàn Viễn Sứ. Móng Cái ôm mình con dân Việt, Hà Long muôn sắc tỏ ngàn sao. Bạch Đằng ghi danh hai vị tướng, Nam Bắc phân tranh lòng dân Quảng. Hiền Lương bến hải cách chia miền, Quảng Bình ưỡn ngực trùng dương sống. Côn Sơn cô độc đại dương xanh, Hà Tiên với cảnh non nước biếc, Kiên Giang nhật tảo sáng ngàn năm. Phú Quốc giao hòa con sóng bạc, Cà Mau ôm gọn hồn nước non. Những sáng tác của Hàn Viễn Sứ và Anthony Thiên Thanh, nếu quý vị thấy được thì hãy chia sẻ. Cảm ơn sự ủng hộ của quý vị. Xin thân chào.